Hứa Khải Đàm Tùng Vận đã chính thức nhận giấy kết hôn. Đám cưới thế kỷ gây chấn động toàn mạng Hoa ngữ. Ngày 21 tháng 10 năm 2025, một ngày mà mạng xã hội Hoa ngữ gần như tê liệt vì một tin duy nhất. Tin tức này không chỉ khiến người hâm mộ ngỡ ngàng, mà còn khiến giới truyền thông, đồng nghiệp và cả những người từng đẩy thuyền họ từ phim ra đời thật bật khóc trong hạnh phúc. Từ sáng sớm, hashtag thăng Hứa Khải Đàm Tùng Vận nhận giấy kết hôn đã leo thẳng lên vị trí thăng một hot search Weibo với hơn 2,3 tỷ lượt xem chỉ trong 5 giờ đầu tiên. Người ta chia sẻ, bình luận, chúc mừng, và thậm chí nhiều fan còn nói đùa: tôi đã đẩy thuyền này suốt 4 năm, giờ cuối cùng con thuyền đã cập bến rồi. Bức ảnh đầu tiên được tung ra là một khung hình giản dị nhưng đầy xúc cảm. Hứa Khải mặc sơ mi trắng, cười hiền, còn Đàm Tùng Vận trong chiếc váy be đơn giản, tay cầm giấy chứng nhận kết hôn đỏ rực, trên đó là 2 con dấu tròn của cơ quan dân chính. Cả hai không cần nói gì thêm, chỉ nhìn nhau nụ cười hạnh phúc đủ khiến người ta cảm thấy thế giới dường như dịu lại. Dòng caption mà họ cùng đăng: cảm ơn vì đã đi cùng anh đến tận hôm nay, cuối cùng chúng ta đã có thể gọi nhau bằng một danh xưng duy nhất, vợ và chồng. Chỉ trong vài phút, bài đăng vượt quá 10 triệu lượt thích, cư dân mạng bình luận rào rào: tin tức đẹp nhất trong năm 2025. Đám cưới này, tôi không cần mời, chỉ cần được xem livestream thôi cũng đủ mãn nguyện rồi. Hứa Khải và Đàm Tùng Vận từng hợp tác trong một bộ phim cổ trang đình đám. Từ những ánh mắt đầu tiên trên phim trường, khán giả đã cảm nhận được sự ăn ý lạ thường giữa họ. Lúc đó, chẳng ai nghĩ rằng sau này họ lại trở thành vợ chồng ngoài đời thực. Trong một buổi phỏng vấn cũ, khi được hỏi về bạn diễn, Hứa Khải từng nói: có những người chỉ cần đứng cạnh, bạn đã cảm thấy bình yên. Cô ấy là người như vậy. Còn Đàm Tùng Vận với sự e dè đặc trưng, chỉ mỉm cười nhẹ: anh ấy luôn biết cách khiến tôi cười, dù là trong cảnh quay hay ngoài đời. Từ những câu nói nhỏ bé ấy, người hâm mộ bắt đầu đẩy thuyền, tạo nên cặp đôi huyền thoại Khải Vận. Và giờ đây, sau bao năm, con thuyền ấy đã thật sự cập bến, trọn vẹn và đẹp đẽ. Theo một nguồn tin thân cận, Hứa Khải đã cầu hôn Đàm Tùng Vận vào tháng 7 năm 2025 tại Paris, thành phố của tình yêu. Khoảnh khắc ấy không hoành tráng, không pháo hoa, chỉ là một buổi chiều yên bình bên sông Sen. Anh quỳ xuống, đưa ra chiếc nhẫn đơn giản, giọng khẽ run. Anh đã từng diễn nhiều vai, từng nói hàng trăm lời thoại, nhưng có một câu anh muốn nói bằng chính âm nhạc du dương, ánh nến lung linh và tiếng sóng biển vỗ nhẹ. Không có phông nền hoành tráng, chỉ là 2 trái tim đứng đối diện, nói lời thề ước. Hứa Khải nắm tay vợ, ánh mắt không rời cô. Anh từng là người sợ cam kết, nhưng từ khi gặp em, anh chỉ muốn cam kết một điều, đó là mãi yêu em, dù thế giới có đổi thay. Đàm Tùng Vận nhìn anh, nước mắt rơi mà vẫn mỉm cười. Em từng nghĩ tình yêu trong showbiz là thứ xa xỉ, nhưng anh đã khiến em tin chỉ cần 2 người cùng nắm tay, thì dù ở đâu, đó cũng là nhà. Khoảnh khắc ấy, tiếng vỗ tay, tiếng khóc, tiếng cười hòa vào nhau đẹp đến nghẹn lòng. Sau đám cưới, Hứa Khải và Đàm Tùng Vận chọn sống kín tiếng hơn, rút khỏi guồng quay ồn ào của showbiz. Họ về sống trong một biệt thự nhỏ ở ngoại ô Bắc Kinh, nơi có vườn hoa, có ánh nắng và một chú mèo họ cùng nuôi từ thời còn quay phim. Trên mạng, thỉnh thoảng fan bắt gặp những khoảnh khắc giản dị. Hứa Khải đi chợ cùng vợ, Đàm Tùng Vận cười tươi khi cầm cà phê cho anh. Cả hai cùng xem phim ngoài trời, chỉ 2 chiếc ghế xếp, 2 người và bầu trời đầy sao. Không cần phô trương, họ vẫn là tâm điểm, bởi vì hạnh phúc thật luôn tỏa sáng một cách tự nhiên. 1 tháng sau khi kết hôn, cặp đôi gửi video cảm ơn người hâm mộ: cảm ơn mọi người đã đồng hành cùng chúng tôi suốt hành trình dài. Tình yêu không phải thứ để chứng minh mà là để trân trọng. Chúng tôi không hứa sẽ mãi là đôi tình nhân hoàn hảo, nhưng sẽ luôn là bạn đời của nhau trong từng khoảnh khắc. Video chỉ dài 3 phút, nhưng đã khiến hàng triệu người rơi nước mắt, vì trong ánh mắt họ không còn là ánh nhìn của 2 diễn viên, mà là ánh nhìn của vợ chồng thật sự, của 2 người đã chọn yêu nhau, chọn cùng nhau đi qua mọi thăng trầm. Câu chuyện tình Hứa Khải Đàm Tùng Vận là minh chứng rằng tình yêu thật, dù trong showbiz đầy thị phi, vẫn có thể nảy nở, lớn lên và kết thành hoa. Họ đã cùng nhau đi qua tin đồn, áp lực, khoảng cách, để cuối cùng đứng bên nhau trong ngày trọng đại, tay nắm tay, cười dưới ánh hoàng hôn. Ngày 21 tháng 10 năm 2025 sẽ mãi được gọi là ngày cưới của Khải Vận, ngày mà cả showbiz tin vào tình yêu thêm một lần nữa. Và biết đâu, một ngày không xa, họ lại xuất hiện trong một bộ phim mới, nhưng lần này không cần diễn, bởi vì tình yêu của họ đã là thật rồi. Hold me close,